Okay, Alo. class today, let's continue with this one, okay? Units. Okay. I think this is unit 4, right? Yes. This chapter Beautiful. 4, so basically about the cell, and we have this one is the cell membrane. Okay, màng tế bào nè. So what does the cell membrane do? What do you think? Miss Dan, what do you think the cell membrane do? So, Yes? yeah. I can't hear you very well. There's a lag, Yeah, I think. Are you hear me? Okay, please say again. What does the cell Alo, membrane do then? cell membrane là để bảo vệ màng tế bào. Yes, it protects the cell. It protects against what? Cell membrane protects the cell against osmotic pressure, áp suất thẩm thấu. So basically, osmotic pressure from the outside and inside, because you know the environment inside the cell and environment outside of the cell are all watery. Cái môi trường bên trong bên ngoài tế bào đều là nước hết, cho nên chắc chắn nó sẽ áp dụng lên, nó sẽ áp đặt lên một cái áp suất thẩm thấu hai bên. Cho nên cái màng tế bào nó phải làm sao nó giữ được, nó chống được cái này. So we have intra means inside, intracellular fluid and extracellular fluid. Chúng ta có chất dịch bên trong tế bào và chất dịch bên ngoài tế bào. So they are all watery, okay? Môi trường có nước không à? So water environment, it's very hydrophilic environment. Nó là môi trường mà ưa nước nha. Hydrophilic environment. Love water. Phil mean love. Hydro mean water, you know. Môi trường ưa nước. So how about the membrane itself? The membrane itself, it's made out of many phospholipids. Phospholipids. Double membrane. Or we call them bilayer. Bi mean two, you know, hai màng. Màng đôi, phospholipid. So the phospholipid is actually lipophilic. Lipophilic, or we call them love oil. Yêu dầu và yêu nước khác nhau nha. Một cái là yêu dầu, cái yêu nước. And you know, oil and water does not mix. Hai cái không có hòa tan với nhau được. Chỉ có là dùng hóa chất nó mới giúp nó hòa tan với nhau được thôi. Only using chemicals can you make oil and water mix together, but they don't exactly mix, you know. Nó không hoàn toàn thực sự là mix. So the membrane is lipophilic. So my question is, what does the membrane allows into the cell and out of the cell? Nếu mà màng nó ưa dầu như vậy thì nó cho cái gì đi vào và cái gì đi ra tế bào? Think about it. Does it allow ions to get in and out of the cell? Ion thì sao? Mấy cái ion em nghĩ là outside the cell. No. Inside and outside the cell, we all have ions, okay? But does it get through the membrane easily? Trong và ngoài đều có ion hết á. Nhưng mà liệu nó có vượt qua được cái màng này dễ dàng hay không? What do you think? Em nghĩ là nó sẽ chuyển hóa thành những chất dinh dưỡng rồi nó mới No, ion does not convert into nutrients. Ions are not nutrients, okay? Ion không phải dưỡng chất nha, nó không chuyển hóa được gì hết. Nó không đơn thuần nó qua được cái màng này, tại vì ion là nó mang tính ưa nước, hydrophilic. Ions actually quite hydrophilic, so it does not get through
the phospholipid membrane easily. It needs channels to help it. Nó cần những cái kênh để mà chuyển nó. Like for example, you have sodium channel for example. Ví dụ như là sodium channel chẳng hạn. Potassium channel. Calcium channel. Something like that, you know. Nó phải chuyển vào ra ngoài tế bào thông qua những cái channel, những cái kênh như vậy. Yeah. These channels are proteins, just like this one, integral protein, you know. Đó, những cái kênh đi qua nó giống như là những là cái kênh á. Thì bản chất những cái kênh đó chính là những cái protein mà đính vào trong cái màng tế bào. So these channels are the proteins that is a part of the membrane itself. It's integral, là một phần cấu trúc của màng tế bào. It's integral proteins. So not just, we don't have just channels, we have other kind of proteins too. Like for example, we have receptors, những bào quang cảm nhận. Like receptors to help the cell feel the surrounding, giúp cho tế bào nó cảm nhận cái môi trường bên ngoài, bên trong tế bào. And we also have other kind of proteins too. Mình cũng sẽ có những cái loại protein khác nữa. Okay. Lipid bilayer containing protein luôn. Yes. The protein can be inside of the membrane itself, or it can be near to the inside of the cell, or it can be near to the outside of the cell. It depends. Cái protein đó nó có thể nằm ở đâu? Nằm ngay giữa luôn màng, hoặc là nằm chân qua vào bên trong, hoặc là chân ra bên ngoài chút xíu cũng được. Tùy. And so, what about the phospholipids here? Cái phân tử phospholipid thì sao? Cái đầu của nó sẽ mang tính ưa nước, còn cái đuôi của nó sẽ mang tính là ưa dầu nha. So the phospholipids, it's an amphipathic molecules. Lưỡng tính, phân tử lưỡng tính. The head is the head part. It's hydrophilic. And the tail part is hydrophobic or lipophilic. Đó, cái đuôi của nó là ưa dầu nha, hay là còn gọi là sợ nước, tức là ưa dầu. Hydrophobic, fear of water, or lipophilic, love oil, you know. Love fat. So of course, outside the cells are very watery. Inside the cell also very watery. So the head part has to point outward from the membrane. And the tail part will come together. Đương nhiên là môi trường bên ngoài tế bào và bên trong tế bào đều rất là nhiều nước, cho nên là cái đầu của nó ưa nước, nó phải chỉ ở bên ngoài, đúng không các bạn? Ra ngoài của cái màng, hoặc là đi vào bên trong của tế bào. Còn cái đuôi của nó sẽ hướng vào phía nhau, tại vì nó đều là ưa dầu, ưa chất béo như nhau. So it is important to know that inside the membrane it is very lipophilic, okay? Bên trong màng nó rất là ưa dầu luôn á. Rất là mỡ màng, rất là nhiều chất béo. Nhiều béo. So of course, it will attract something. Okay, so basically, I was talking about the cholesterol, you know. This is a cholesterol molecule, okay? Nó là cái phân tử cholesterol chứ không phải là cái nghĩa cholesterol mà mình thấy ở trên TV truyền thông đâu nha. This is a cholesterol molecule, not the kind of cholesterol that you hear on the TV, okay?
Okay. This is a cholesterol molecule. Very lipophilic. Nó rất là ưa dầu luôn. So if you go into details, you can see that cholesterol molecule, how does it look like? There you go. You can see it like this. Okay. So four ring, bốn cái vòng, four rings, and so long carbon chain, và rất là dài luôn. Cái đoạn carbon này rất là dài luôn. And only one OH group, chỉ có một nhóm OH thôi. So basically the whole molecules is extremely fatty. Okay. Nguyên cái phân tử này nó rất là ưa dầu luôn, tại vì bản chất nó cũng là béo, hay còn gọi là sợ nước, kỵ nước. Only the OH group here is lipophilic, okay? Chỉ có nhóm OH này là ưa nước thôi. But the whole molecule is hydrophobic. Nguyên cả cái phân tử nó sợ nước mà. So, what does it mean? It means that the cholesterol will be inside of the membrane, okay? So what do they do there? Cái cholesterol sẽ nằm trọn nó, tại vì phần đông là nó sợ nước mà, hay là ưa dầu. Thì cái cholesterol nó làm cái gì vậy đó? So cholesterol molecule embeds itself in the cell membrane to make the cell membrane more durable or hard to break, or you can say less flexible. Nó làm cho cái màng tế bào á, nó cứng cáp hơn, khó phá vỡ hơn, hoặc là nó làm cho cái màng tế bào nó ít linh hoạt hơn nha. So why is it needed? Nó làm cho cái màng tế bào nó sẽ khó bị bể vỡ hơn, nó sẽ làm cứng cáp hơn. Cho nên nếu không có cholesterol đi, không có đủ lượng cholesterol đi, thì cái tế bào không hình thành được nha, tại không có màng tế bào. Và nó có thể dẫn đến chuyện gì? Đó là cái tế bào nó dễ bị bể ra, vỡ ra, cho nên là phải ăn trứng và ăn thịt là như vậy. Để có bổ sung cholesterol nhiều là như vậy đó các bạn. Chứ không phải cứ nghe cholesterol là xấu nha. Mình cũng rất cần cholesterol để mà tạo tế bào nha. Cho nên mấy người bị phỏng á, thường bác sĩ kêu ăn nhiều trứng vô để tạo lại da, tạo lại tế bào là vậy đó. So I was explaining that cholesterol molecule is extremely necessary. Yes. Lúc mà mình bị thẹo á thì người ta kêu không nên ăn trứng. Yes, when you have a scar, you need cholesterol as well to form the skin cells, you know. Yeah. So that's why doctors advise you to eat more eggs when you are injured. Khi bị bệnh, khi bị chấn thương. When you're injured or you're sick, you should eat more eggs to have more cholesterol to build your cells, you know. It is absolutely essential, okay? Cực kỳ cần thiết luôn á, tối cần thiết luôn á. Nhưng mà em là khi mà mình bị lỡ mà mình bị chảy máu thì người ta lại kêu là không nên ăn trứng với rau muống để cho nó lỡ ra, nó để lại thẹo á. Who said that? There's a lot of things in Vietnam that is wrong. Yeah. Urban myth. Tại vì nó gọi là cái urban myth. Urban myth. Cái lòng tin không có cơ sở khoa học. Urban myths are basically beliefs that are very non-scientific. There's no scientific backing or background to prove those urban myths. So there's a lot of urban myths in Vietnam. For example, people believe that you should not eat eggs too much, like maximum 3 eggs per week or something. Con người ta tin rằng là không nên ăn trứng quá nhiều, quá 3 trứng một tuần là không nên. Nhưng mà đó là một cái urban myth nha. Không biết ai phổ biến cái urban myth đó luôn á. Nhưng mà nó rất là tai hại. Tại vì sao? Trứng rất là giàu dưỡng chất, và nó có một cái tỷ lệ dưỡng chất mà tối ưu cho con người luôn á. Mà nó là một cái thứ rất là rẻ nữa.
Actually, eggs is extremely protein rich. Fat also has fat and sugar and proteins, but the ratio between those nutrients are perfect for human. Cái tỷ lệ giữa các dưỡng chất đó nó perfect luôn á, hoàn hảo luôn á cho con người luôn á. And also it's very cheap, so you should eat more eggs actually. Don't believe in a lot of urban myths, okay? Don't believe in urban myths, okay? Okay, You need got cholesterol for growing children. You need cholesterol for sick people. You need cholesterol to build yourselves. Remember that. Người khỏe, người hay người bệnh đều cần là có trứng, có cholesterol hết nha. For older people, well, you still need eggs as well. But what you hear from the media when cholesterol builds up in their blood vessels, it is not because of cholesterol itself. It's because of inflammation in the blood vessel that causes the cholesterol to build up. Thật sự cholesterol nó bị coi như là gọi như là một cái thứ xấu xa trong mấy chục năm nay, do là người già sẽ dễ bị cholesterol nó xây dựng một đống thứ trong cái mạch máu, làm tắc nghẽn mạch máu. Nhưng mà chính vì cái sự viêm nhiễm bên trong mạch máu nó mới gây ra cái tụ tập cholesterol này, chứ người trẻ không có bị gì hết. Là do nếu mà không có cái sự viêm nhiễm bên trong cái mạch máu thì không sợ gì hết á. Cái sự viêm nhiễm bên trong mạch máu này gây ra bởi cái gì? Chế độ ăn không tốt, ăn đồ fast food, ăn những đồ chế biến nhiều, ăn cái dầu ăn mà chế biến công nghiệp. Cho nên người ta mới kêu là nó ăn bằng mỡ heo, mỡ lợn á, như cũ á, tại vì nó sẽ không có những cái thứ mà nhân tạo mà gây ra inflammation, gây ra viêm nhiễm bên trong mạch máu như vậy. Nhớ nha, cái dầu ăn thực sự nó không có tốt cho sức khỏe đâu. Basically, cooking oil is not good for your health. Remember that. Because there has been scientific evidences that prove that cooking oil increases the risk of heart diseases and inflammation, okay? Gia tăng nguy cơ bệnh tim và viêm nhiễm. And it causes cholesterol to build up. But cholesterol is not the bad guy here, okay? It's the inflammation. Nó chính là cái sự viêm nhiễm, nó mới là cái thứ nguy hiểm. Chứ cái cholesterol rất là cần thiết cơ thể nha. What's your question? Dầu ô liu, chỉ có dầu ô liu. Olive oil is okay. Olive oil is okay. Don't use other cooking oil, okay? Nhưng mà dầu ô liu thực sự bây giờ nó cũng bị trộn lẫn pha tạp với nhiều thứ lắm, cho nên khó mà tin được lắm. Cho nên tốt hơn hết dùng mỡ heo đi. Nó vừa rẻ mà nó lại vừa là tốt cho sức khỏe hơn nữa, tại vì nó không sản sinh ra những cái hóa chất độc hại trong quá trình nấu nướng. It's better to use lard, L-A-R-D, lard, or we call them pig fat, you know, to cook, because it doesn't produce any harmful chemicals during the cooking process. Even olive oil these days, olive oil are mixed with other oil to decrease the cost. So it can still be harmful for you. Remember that. Rất nhiều công ty dầu ô liu bây giờ nó trộn tùm lum đó nha, để nó làm giảm cái giá thành của dầu ô liu xuống và làm gia tăng cái shelf life, tức là để lâu được trên kệ hơn để bán được. Giữa dầu thực vật và dầu động vật thì cái nào mình ưu tiên hơn? Just use fat from like chicken, from cows, from pigs, okay? Yeah. It's gonna be okay. All right, so next one. So what do we have on this cell membrane now? Integral proteins, and we also have the green things here. Những cái thứ xanh xanh này là cái gì? So these things are sugar molecules, okay, carbohydrates. Đây là những cái phân tử đường. Sugar molecules, carbohydrates. Glycocalyx. What are these sugar molecules do? Những cái cục đường này làm gì? What do these sugar do? These sugar molecules are attached
to a protein, a big one here. And the whole thing is called glycoprotein, okay? Những phân tử đường này được kết nối với những cái protein trong màng này, và nguyên cả một đống này nó gọi là glycoprotein. Glyco means sugar, proteins, of course, protein. So what does glycoprotein do? Glycoprotein helps in cell communication. Nó giúp trong cái chuyện mà giao tiếp tế bào với nhau. Cell communication, and it feels the surrounding of the cell. Nó giúp cái bào nó cảm nhận cái môi trường bên ngoài của nó. Okay? It's like the eye of the cell, như là cái con mắt của tế bào đó. Okay. Beside that. Cái này là ti thể đó mà. Okay, in some membrane, in some cells, the membrane is actually they have something called microvilli. Microvilli are like little hair, you know, that helps the cell to increase the surface area of the cell available for absorption or passage of materials and for the binding of signal molecules. Một số cái tế bào á, thì nó có một cái cấu trúc nó gọi là lông siêu nhỏ, microvilli. Cái lông giống như lông siêu nhỏ này nó làm gia tăng rất là lớn luôn cái diện tích tiếp xúc của cái tế bào. Tại vì thay vì là một cái màng tế bào mà phẳng lì đi, thì là lông ruột, cái lông của nó sẽ gồ ghề và nó tăng cái diện tích để tiếp xúc với bề mặt bên ngoài của tế bào, để cho gì? Sự hấp thụ dưỡng chất, hấp thụ chất này chất kia, hoặc là sự băng đi vào đi ra của những cái vật chất này chất kia, và cái sự mà bám vào của những phân tử mà tín hiệu, the binding of signal molecules as well, passage material, absorption. Okay. Now, cytoplasm and organelles. Now we talk about cytoplasm. Cytoplasm is the same as cytosol. Dịch tế bào. Cái chất dịch của tế bào á. And organelles, những bào quang tế bào. Organelles are basically the organs of the cell. The small organs of the cell. Bào quan tức là những cái cơ quan nhỏ bé xinh của tế bào, organelles. Cytosols are basically just fluid cytoplasmic materials. So most of them is water, okay? Phần đông chúng là nước nha. Yeah. Okay. Okay. Right, so the organelles are the metabolic machinery of the cell. They're highly organized to carry out specific functions for the cell as a whole. So just like a human body, we have organs. The cell also have something called organelles. They help the cell to function, okay? Cũng giống như tế bào, cũng giống như cơ thể người thì có cơ quan này, cơ quan kia, thì tế bào nó sẽ có bào quang nhỏ thôi. Nó là cái bộ máy chuyển hóa của tế bào, cực kỳ được sắp xếp, mức độ sắp xếp cao để thực hiện những cái chức năng cụ thể cho tế bào nói chung. So we have what? Ribosome, smooth and rough endoplasmic reticulum, ribosome, bộ máy lưới nội chất gồ ghề và trơn láng. Smooth ER. Lưới nội chất trơn láng. And rough
ER, rough endoplasmic reticulum, lưới nội chất gồ ghề. Nó gồ ghề là do tại vì nó có ribosome dính trên nó thôi, chứ nếu không gồ ghề nó thành smooth thôi. Basically, rough endoplasmic reticulum is just the smooth ER plus ribosome on it, okay? Now, Golgi or Golgi, okay? Golgi apparatus. Nó gọi là bộ máy Golgi. Nó có Bộ một máy cái diện Golgi. tích lớn. Golgi hay là Golgi? Bộ máy Golgi. Yeah. Well, you can see here this Golgi apparatus. Yeah, Lysosome, nó gọi là tiêu thể. Lysosome, nó gọi là tiêu thể. So it's a lysis, I mean breakdown. Lysosome is the organelles that carries out lysis. Cái bào quang mà nó thực hiện quá trình breakdown, quá trình mà phá hủy, phân hủy, nó chính là tiêu thể. We also have peroxisome. It's called peroxisome là it's a cell organelles that contains peroxide. Peroxisome. Peroxide means H2O2. Which helps to destroy cells. Or bacteria. Nó cũng giống như một dạng tiêu thể đó, nhưng mà nó chứa H2O2, chính là peroxide. Dưới góc độ tế bào á, thì là H2O2 rất là gây hại cho tế bào nha. Tại vì nó phản ứng rất là nhanh, mang tính oxy hóa mạnh, tương đối mạnh. Nhưng mà đối với góc độ mà con người thì H2O2 nó gần như vô hại. So for human, peroxide is basically used to disinfect wounds, right? Dùng để lau rửa cái vết thương. But for cells, peroxide is extremely toxic. Remember that. So it helps to destroy cells of bacteria. Nó giúp tiêu hủy tế bào hoặc là những con vi khuẩn. Next one, mitochondria. Tinh thể. So what does mitochondria do? It helps in cell respiration. Hô hấp tế bào. It makes ATP. Nó tạo ra ATP thôi. Which is the energy molecule that the cell can use. ATP is the energy molecule that the cell can use. Remember, the cell cannot use glucose. They cannot use anything else. They have to use ATP, okay? Tế bào nó không xài được glucose nha, nó phải biến chuyển tất cả mọi thứ thành ATP rồi nó mới sử dụng được cái năng lượng đó. And cytoskeletal elements. Những thành tố của cái xương tế bào. Những thành phần của xương tế bào. Or we can call them cytoskeleton if you want. Cytoskeleton. Bộ xương của tế bào. Nó viết lại cái kiểu này làm cho người ta bị confused dã man luôn á. Cái kiểu mà viết đi viết lại bằng những cách khác như thế này nó có thể gây ra hiểu lầm nha. Cho nên là cần người hướng dẫn là như vậy đó. The way that they rewrite those words, cytoskeleton into cytoskeletal elements,
It can cause a lot of confusion in students, you know. Yeah. Confuse Cytoskeleton. là số 1, nhưng mà lúc mà vô test với quiz á, nó còn đổi. Yes, in the test of quiz, they can change somehow. So if you don't Yeah. understand deeply, you're dead. Yeah. Bộ xương tế bào thực sự nó bao gồm 3 thứ. There are 3 things in a cytoskeleton that make up the cytoskeleton. Đó là chính là sợi gì ta? Microfilament. Sợi siêu nhỏ, microfilaments, made of actin molecules. Microfilament, microtubules. Microtubules. Microtubules made of tubulin and intermediate filament, sợi trung gian. Nhưng mà mình chỉ tập trung vào hai cái là microfilament với microtubules thôi, tại vì sợi trung gian người ta ít biết nhiều thứ về nó lắm. So I think people don't know much about intermediate filaments. So we will focus on 2 things: microfilament and microtubules. Sợi siêu nhỏ và cái ống nhỏ siêu nhỏ. Tubes, you know, cái ống. Tubules, cái ống nhỏ. Microtubules, ống siêu nhỏ. So microfilament is made of actin molecules, and microtubule is made of tubulin molecules. So what does it do? You will see. And centrioles. Nó gọi là những cái mà hình thành lúc mà giảm phân nguyên phân á. Centrioles are formed when the cell undergoes mitosis or meiosis. So what does it mean? Normally you don't have centrioles. Bình thường mình không có centriole lắm đâu, không có centrioles. Nhưng mà khi tế bào nó đi vô giảm phân nguyên phân thì nó mới hình thành cái centriole này. Only when like the cell undergoes mitosis or meiosis, then centrioles are formed, okay? Normally you don't see it. Okay, here is the big picture. Okay, so first of all, cell membrane go from outside to the inside, okay? Đi từ bên ngoài vào bên trong. So cell membrane, you can see there's a microvilli over here. Đó là những cái lông nhỏ nè. Microvilli help the cell to increase surface area. Nó gia tăng cái diện tích tiếp xúc bên ngoài này, see? So increase absorption, gia tăng về sự hấp thụ. Cell transmitting materials, dẫn truyền vật liệu hoặc là signals and other things. So you can see here microvilli, they have microfilament inside. Nó có những cái sợi siêu nhỏ microfilament nè. And inside you can have a lot of microtubules too. Ống siêu nhỏ nè. And you can see intermediate filaments here. Nói chung là intermediate filament nó giống như là cái khung xương, cái khung của tế bào đó, để cho mấy cái sợi khác nó bám vô á. It's like microfilaments are like the network, like a bone network of the cell that other filaments or tubules have to attach to, you know. All of those 3, microfilament, microtubules, intermediate filaments,
they made cytoskeleton. Okay, ba này thành cytoskeleton. Bộ ba tam giác quỷ. Say again. Dạ không, dạ bộ ba tam giác quỷ. Em nói cho dễ nhớ. Bộ ba cái cytoskeleton. Xương tế bào đó mà, cyto là cell, skeletal là xương. Yeah. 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 Okay, and then we go deep inside. We have a lot of things. We have mitochondrion. Số ít là mitochondrion, số nhiều là mitochondria. So it's just plural and singular form. Plural form is mitochondria. Singular, mitochondrion. Mitochondrion. And say again? Giống xúc xích đó. Yes, just like sausage. Và có thể thấy rõ ràng là cái mitochondria này nó có màng đôi nha. Nó có 2 màng nha. Trong khi đó mấy cái bào quang mấy cái bào quang khác nó chỉ có 1 màng thôi nha. So all the other cell organelles has only one membrane, but the mitochondria, you can see it has a double membrane. Yeah. Suggesting something that it might have been formed in the past through different ways than the other cell organelles. Nó chỉ ra một điều, đó là tại sao nó 2 màng. Có thể là cái ti thể này ngày xưa tiến hóa theo một cái cách khác, không giống như là những cái bào quang khác. Cho nên có một cái học thuyết người ta nói là ngày xưa có thể là những cái con vi khuẩn nó ăn những con nhỏ hơn, nhưng mà nó không có tiêu hóa được mấy cái con nhỏ hơn đó. Xong cuối cùng nó sống chung với nhau, cộng sinh với nhau luôn, giúp nhau cùng tồn tại. So there was a theory in which is called symbiosis, or we call them living together. Quá trình sống cùng nhau. Symbiosis is the process of living together. So basically, in the past, evolution, maybe a bigger cell consume a smaller one, but then they fail to digest it. Không tiêu hóa được. So, after all, they live together, they evolve together, tiến hóa cùng nhau luôn, sống cùng nhau luôn. And then they help each other to survive better in the environment, giúp nhau cùng tồn tại tốt hơn trong môi trường. So that explains that one membrane belongs to the original cell that get consumed, but another membrane comes from the host cell. Nó sẽ giải thích được điều đó là một cái màng nó đến từ cái con vi khuẩn hay cái con gì bị ăn vô nhưng mà không tiêu hóa được. Một màng đến từ cái tế bào chủ. Cái điều tương tự này có thể diễn ra đối với lại cái lục lạp nha. So the same thing can happen to the chloroplast as well. The chloroplast, nó gọi là cái lục lạp á. The same thing can happen to the chloroplast in plant cells, nhưng mà lục lạp chỉ có trong tế bào thực vật thôi. Only in plant cell you can find chloroplast, okay? But chloroplast also has 2 membrane, okay? Suggesting that it might have been formed by the same reasons as the mitochondria. Cái lục lạp cũng có màng đôi luôn, cho nên là có thể chỉ định ra một điều là nó có thể là nó đã được tạo ra theo một cái kiểu giống như cái lục lạp, giống như là cái ti thể luôn. Các con ngoan nè. They are fighting, my cats are fighting. Okay. Now, so what else do we have? Golgi apparatus, the green one here, cái màu xanh này nè. Golgi apparatus, they act like a shipper of the cell, post office, đóng vai trò như là vận chuyển thôi, vận chuyển chất này chất kia ra và vào. Shippers like post office of a cell, shipper man, delivery man, to deliver substances in and out of the cell. So it is a really fluid, flexible
organelles. Nó là một cái bào quang mà nó cực kỳ là linh hoạt luôn á, nó tách ra, nó tách, nó nhéo ra, đi ra đi vào rất là dễ dàng luôn, để di chuyển chất này chất kia đi ra đi vào tế bào, hoặc là đi trong các bào quang trong tế bào luôn. And then we go deep in there, you have ER, endoplasmic reticulum. The endoplasmic reticulum, if it has a ribosome on top of that, it's called rough ER, okay? Because the surface becomes rough. Nếu mà nó có cái ribosome đính ở trên bề mặt của cái lưới nội chất này, nó gọi là rough ER. Gồ ghề, tại bề mặt nó gồ ghề rồi, không còn smooth, không còn trơn láng nữa. So the ER surround the nucleus and it protects further the nucleus, okay? Cái lưới nội chất này nó bám xung quanh cái nucleus này để làm cái gì? Để nó bảo vệ cái nhân. Endoplasmic reticulum is a system of layers that protects the nucleus against radiation, phóng xạ, chống lại phóng xạ, toxins, những chất độc, osmotic pressure, áp suất thẩm thấu, and other things as well. Because inside of the nucleus you have DNA, you know. Bên trong cái nucleus thì có DNA, rất quan trọng. DNA is extremely important for the cells, so you need to protect it at all costs, okay? Phải bảo vệ nó bằng bất kỳ giá nào. Even though the DNA itself is quite tough or quite hard to break, but it still needs protection. You don't want anything wrong going on with the DNA, because if it's wrong, if something wrong happened to it, the cell will die easily. Nếu bất kỳ cái gì mà nó sai nó diễn ra với cái DNA là cái tế bào chết chắc. Tại vì tế bào phụ thuộc vào nó để nó sao mã dịch mã mà. Cho nên là cái bản DNA nó bắt buộc là nó phải được bảo vệ rất là kỹ. So, ribosome sitting on ER, okay? Những cái ribosome nó nằm ở trên ER thì làm gì? Of course, ribosome can float around in a cytosol as well. Ribosome nó vẫn có thể nằm trên ER, hoặc là nó lơ lửng. Nó có thể nó lơ lửng ở trong dịch tế bào cũng được. The ribosomes, many ribosomes, help produce amino acid chains or polypeptide chain. Nó giúp tạo ra những cái chuỗi mà amino acid, hay còn gọi là chuỗi polypeptide đó. Thì cuối cùng cái đống này nó cũng thành protein thôi. Polypeptide will fold itself to become protein later, okay? So you can say that ribosome help make protein. Có thể nói là ribosome giúp tạo ra protein cũng được. Oh well. Next one, we'll talk about the nucleus inside. So the nucleus actually has a nuclear envelope, okay? Yeah. You still listening to me? Hello? Dạ, hai. Dạ, cái vỏ. Màng nhân nha, màng của nhân. Yeah. Màng nhân. Yeah. So the nuclear envelope actually surround the nucleus. And Nuclear pore. Nuclear pore, yeah. On nuclear pores, there are many nuclear pores on the nuclear envelope. Many nuclear pores, cái lỗ trên màng nhân, allows messenger DNA to get out of the nucleus during the process of transcription.
sao mã. Thì đương nhiên là trong quá trình sao mã thì là cái messenger RNA mRNA á, nó đi ra khỏi cái màng nhân để nó đi tìm đến cái ribosome. Thì lúc đó tìm đến ribosome rồi thì dịch mã translation mới diễn ra được. Nhưng mà nó phải được đi ra khỏi cái màng nhân đã. Sao mã diễn ra trong nucleus nha. Thì là messenger RNA được tạo ra từ cái DNA, đoạn DNA gốc. Thì cái messenger RNA đó nó phải đi ra khỏi cái màng thông qua nuclear pore để nó đi tới đâu? Đến ribosome. Khi nó tới ribosome rồi thì lúc đó dịch mã mới diễn ra được. So basically, inside the nucleus, transcription can happen. So from a DNA strand, messenger RNA can be produced. That is transcription, okay? Messenger RNA has to go out of the nuclear envelope through the nuclear pore. Where does it go? It goes into the ribosomes. So that translation can happen and then protein can be made. Okay, sau đó mới tạo được protein. The question is, does the nuclear pore allow DNA to get through? Nuclear pore có cho DNA ra không? No, it doesn't. It should not, because why? The DNA has to be trapped inside of a nucleus, okay? Cái DNA là cái quan trọng, nó phải nằm ở trong cái nucleus này, bị nhốt trong nó luôn. Only during like sorry. Cái nuclear pore là ở giữa nó có một cái lỗ. Yeah, it's just a pore, it's a hole, okay? Nó là cái lỗ để cho ra mà messenger này cần ra thôi mà. Yeah. Well, so DNA is trapped inside, okay? The only time that DNA can get out is when the nuclear envelope dissolves. And that's when the cell undergoes mitosis and meiosis. Most of the cell life, the DNA are trapped inside the nucleus. Phần đông cuộc đời của tế bào á là cái DNA nó bị giữ lại trong cái nucleus hết rồi, không đi ra được. Cái thời điểm duy nhất mà DNA nó ra khỏi màng tế bào được á là khi cái màng tế bào nó bị phân hủy. Khi mà tế bào nó giảm phân hoặc nguyên phân hoặc giảm phân, thì lúc đó cái DNA nó mới ra ngoài được thôi. Ok. Còn phần đông thời gian tồn tại của tế bào, DNA nó bị dính lại bên trong, nó bị giữ lại bên trong cái màng nhân này hết rồi. Để buộc bảo vệ chứ. So basically the DNA in there. So if the DNA condenses, they form something called nucleolus, okay? And there's a chromatin in there. Okay, there are other things in there as well. Okay, and here, on the next slide, you can see the location and the function of that. Okay. Right, so let's read a little bit. So ribosomes, where can they find? Tiny spherical bodies composed of RNA and protein. Bản chất của ribosome á, nó là được tạo thành bởi cái gì? The ribosomes are made out of what? Ribosomes are made of ribosomal RNA, or we call them rRNA, and protein. Okay. Bản chất ribosome được tạo thành bởi cái gì? Một cái đoạn RNA nó gọi là ribosomal RNA. So there are three types of RNA, okay? There are three types of RNA, which is basically messenger RNA, transfer RNA,
and ribosomal RNA. So ribosomes are made out of RNA, okay? Ribosomal RNA and protein. Floating free or attached to a membranous structure. Like for example, the rough ER in the cytoplasm. And ribosome is the actual site of protein synthesis. Cái ribosome thì sao? Được tạo thành, cấu trúc của nó là một phần là ribosomal RNA, rRNA, một phần là protein. Thì mấy cái cục ribosome này rất nhiều trong tế bào, nó cứ trôi lơ lửng trong tế bào chất á, hoặc là nó bám vào một cái cấu trúc nào mà nó có màng, ví dụ như là cái rough ER chẳng hạn. Cái ribosome nó là cái nơi mà dành cho sự tổng hợp protein nha, nơi thực sự dành cho tổng hợp protein. And so we have ER. So ER basically there are two varieties, okay? A lot of system of membrane, nó một cái hệ thống mà đầy những cái màng extend throughout the cytoplasm. We have rough and smooth ER. Of course, rough ER contain a lot of ribosome on it. Tubules of the rough ER provide an area for storage and transport of proteins made on the ribosome to other cell areas. Những cái ống của cái rough ER nó cung cấp cái không gian để mà nó chứa đựng và vận chuyển những cái protein được tạo ra trên mấy cái ribosome á đến những khu vực khác trong tế bào. Nó giống như là cái kho chứa đó. It's like a storage area and transport. Smooth ER, of course there are no ribosome on it, right? So no function in protein synthesis. Đương nhiên smooth ER nó không hề có ribosome trên đó, cho nên nó không hề có chức năng gì hết trong cái tổng hợp protein. But smooth ER is a site for steroid and lipid synthesis, okay? Lipid metabolism and drug detoxification. Cái ER trơn láng, smooth ER, nó sẽ là nơi tổng hợp lên cái gì? Chất béo và các cấu hình steroid, tức là cũng là chất béo luôn á. Nó là cái nơi để mà chuyển hóa chất béo và cái chỗ để mà khử những cái độc chất, drugs detox. Okay, we'll continue with this one on Friday morning, okay? Okay. I have another class now. Gotcha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.